Cách sửa file zip bị hỏng trực tuyến. File zip của bạn bị hỏng, EasyZip sẽ giúp bạn truy cập công cụ sửa file zip của EasyZip. Nhấp vào chọn file zip để sửa và chọn file zip bị hỏng mà bạn muốn sửa. EasyZip sẽ khôi phục dữ liệu từ file zip bị hỏng. Khi việc sửa hoàn tất, nhấp vào xem trước để xem file đã khôi phục trong trình duyệt. Nhấp vào lưu để lưu file đã khôi phục vào thư mục bạn chọn. Thật đơn giản như vậy. Vui lòng thích và đăng ký, điều đó có ý nghĩa rất lớn đối với chúng tôi.